Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn đang tìm một công thức để làm bánh bột lọc ngon, để nguội không bị cứng, mềm dai, người lớn và trẻ em cũng có thể ăn được, thì đây là công thức mà cô bác, anh chị và các bạn đang tìm. Đồng thời Hana cũng chia sẻ thêm cách làm mỡ hành sao cho hành có màu xanh đẹp, không bị xỉn màu. Trước tiên, để chuẩn bị phần nhân, mình dùng 150g đậu xanh cà vo sạch, ngâm nước ấm khoảng 1 tiếng cho đậu nở. Sau đó rửa lại một lần nữa cho sạch để ráo, cho đậu vào son. Để cho nhân có được màu vàng bắt mắt, đồng thời giúp nhân mềm dẻo không bị khô, thì Hana sử dụng thêm 80g bí đỏ gọt vỏ, rửa thật sạch, cắt nhỏ, cho chung với đậu. Thêm vào 350ml nước. Cho son đậu lên bếp, nấu ở lửa vừa, cho tới khi đậu sôi. Khi nấu đậu, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ để ý, kẻo đậu sôi tràn ra khỏi bếp. Nếu có bọt thì mình nhớ hớt cho thật là sạch bọt. Nấu cho tới khi nước cạn, đậu và bí mềm hoàn toàn. Thỉnh thoảng mình cũng nhớ đảo đều lên để tránh bị khét ở đáy. Khi đậu và bí mềm, nước đã cạn thì mình sẽ tắt bếp, sau đó đậy nắp lại ủ thêm 10 phút nữa. Sau 10 phút, khi đậu và bí vẫn còn nóng ấm thì mình sẽ đem đi xay mịn. Tiếp theo, mình sẽ chuẩn bị các nguyên liệu còn lại của nhân. Củ cải muối thì Hana sử dụng khoảng 40g và đem đi cắt sợi nhỏ. Để giảm độ mặn của củ cải, Hana sử dụng nửa muỗng cà phê muối cho vào chén. Thêm vào một ít nước ấm, cho củ cải vào đảo đều. Phần củ cải này mình sẽ ngâm trong nước ấm khoảng 10 phút. Sau 10 phút, mình sẽ đem củ cải đi rửa với nước khoảng 2-3 lần cho tới khi củ cải bớt mặn, nhưng đừng để củ cải lạc quá, ăn không ngon. Để tạo độ giòn cho nhân thì phần củ cải này mình sẽ đem cắt hạt lựu nhỏ, sau đó vắt ráo nước. Nấm đông cô thì Hana sử dụng 15g. Sau khi ngâm mềm với nước ấm khoảng 10 phút, mình cũng đem đi cắt nhỏ và vắt ráo nước. Để tăng hương vị cho nhân, Hana sử dụng thêm 20g tôm khô loại nhỏ, rửa thật sạch, không cần ngâm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng tôm to, mình nhớ cắt nhỏ. Tiếp theo, cho vào chảo nửa muỗng canh dầu ăn và đun nóng lên. Khi dầu nóng, cho vào 1 muỗng canh hành tím và phi cho tới khi hành thơm. Sau đó, cho lần lượt theo thứ tự tôm khô, nấm đông cô, củ cải muối. Mỗi loại cho vào mình xào khoảng 1 phút. Sau khi xào củ cải muối khoảng 1 phút thì mình cho vào nửa muỗng cà phê đường cát, trộn đều, xào thêm khoảng 1 phút nữa. Đường giúp cho phần củ cải giòn ngọt, đồng thời cũng giúp cho củ cải được bóng đẹp. Và tắt bếp, cho hỗn hợp này ra ngoài dĩa để qua một bên.
Cho chảo trở lại bếp, đun nóng thêm 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng, cho vào 2 muỗng canh hành tím băm, phi cho tới khi hành vàng và thơm. Cho hỗn hợp bí và đậu vào, xào ở lửa vừa. Mình vừa xào, dùng phới dẹp miết cho phần đậu này xuống đáy chảo. Làm như vậy, phần hơi nước thoát ra nhanh hơn. Xào cho tới khi hỗn hợp này đặc lại. Thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ đảo đều lên để tránh bị khét ở đáy. Khi hỗn hợp bí và đậu sệt lại, mình nêm vào 1 muỗng cà phê đường cát và 1 muỗng cà phê bột nêm. Tiếp tục xào ở lửa vừa cho tới khi hỗn hợp đậu và bí không còn dính đáy chảo. Lấy một ít hỗn hợp nhân cho lên dĩa. Nếu phần nhân này không chảy xệ la đạt, lúc này mình mới cho vào nửa muỗng cà phê tiêu trắng xay và cho tất cả các nguyên liệu đã chuẩn bị trước đó vào, trộn đều lên và tắt bếp. Cho nhân ra dĩa, dùng màng bọc thực phẩm bọc lại, lấy tăm xăm một vài lỗ để giúp cho phần hơi nước thoát ra, nhân không bị hầm. Nhân này mình sẽ để cho thật là nguội. Xong phần nhân, mình chuẩn bị phần bột. Bột năng Hana sử dụng 250g. Để bánh mềm ngon không bị dai cứng thì Hana sử dụng thêm 75g tinh bột khoai tây. Rây đều hỗn hợp bột vào tô. Để nhồi bột thì hôm nay mình không sử dụng nước sôi mà mình dùng bột hồ. Cho vào son 30g bột năng, 2 muỗng canh dầu ăn giúp bột mềm ngon và bóng đẹp, nửa muỗng cà phê muối. Phần nước thì mình sẽ dùng 250ml nước. Sau khi khuấy đều hỗn hợp bột xong, bắt son bột lên bếp nấu ở lửa vừa. Mình vừa nấu vừa khuấy cho tới khi hỗn hợp bột trong hoàn toàn, và đặc biệt bột phải thật sôi mình mới tắt bếp. Khuấy thêm khoảng 30 giây nữa thì cho hết phần bột này vào tô bột lúc nãy trộn đều lên. Mình nhớ trộn bột bằng cách trộn từ ngoài vào trong, ấn xuống và đảo đều cho tới khi không còn bột khô nữa. Nếu cô bác anh chị và các bạn khuấy bột không được sôi thì phần bột này dễ bị bở, ăn không ngon. Sau khi trộn đều bột hồ và bột khô xong, mình sẽ cho một ít dầu ăn chống dính ra bàn, cho khối bột lên, nhồi khoảng 5 phút, cho tới khi bột thành một khối dẻo mịn. Túm tròn khối bột lại, đậy kín. Mình sẽ ủ bột thêm khoảng 15 phút nữa trước khi gói bánh. Trong khi chờ bột nghỉ thì mình chuẩn bị phần mỡ hành. Hôm nay Hana chia sẻ cách làm mỡ hành luôn xanh đẹp. Đây là 40g hành lá sau khi rửa thật sạch để khô, cắt nhỏ. Cho vào dĩa, thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối và 1/4 muỗng cà phê đường cát, trộn đều lên. Cho vào son 4 muỗng canh dầu ăn và nấu sôi.
Khi dầu sôi thì tắt bếp, cho hết phần dầu nóng này vào hành lá, trộn đều lên. Sau khi trộn xong dầu nóng và hành, lập tức cho thêm vào 1 muỗng canh dầu ở nhiệt độ bình thường, trộn đều, cho dầu nguội vào để hãm sức nóng của dầu, giúp cho màu xanh của hành luôn đẹp, không bị xỉn màu. Nhân bây giờ cũng đã nguội hoàn toàn, nếu có hành phi thì thêm vào 2 muỗng canh hành phi trộn đều. Nhân này mình sẽ chia mỗi viên khoảng 5 gram, hoặc lớn nhỏ tùy ý của bác anh chị và các bạn chọn. Sau 15 phút, mình sẽ lăn dài khối bột ra và chia nhỏ. Phần bột nào chưa làm tới, mình nhớ bọc kín lại để tránh bột bị khô. Phần bột nào mình làm thì mình nhồi sơ lại, sau đó lăn dài, chia nhỏ. Với nhân 5 gram thì Hana chia bột khoảng 8 gram. Bột nào chưa làm, cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ đậy kín để tránh bột bị khô. Để cán mỏng bột rất là đơn giản, chỉ cần ấn nhẹ viên bột, sau đó dùng miếng cắt bột đè lên, xoay nhẹ thì miếng bột dễ dàng tạo hình tròn, cho nhân vào, gói lại và dùng bột năng chống dính bên ngoài. Cứ tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết phần bột và phần nhân. Khi bọc bột và nhân, cô bác anh chị và các bạn nhớ vo tròn kỹ để phần nhân áp sát vào phần bột một chút, mình luộc bánh không bị phù. Khi bắt đầu gói bánh, mình cũng nhớ chuẩn bị sẵn một nồi nước sôi. Mình tạo hình xong là nước cũng vừa sôi. Cho vào nước nửa muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh dầu ăn, khuấy đều. Cho bánh vào, khuấy đều. Mình nấu ở lửa vừa cho tới khi phần bánh này nổi hết lên mặt nước. Khi bánh đã nổi hết lên mặt nước và nước trong nồi bắt đầu sôi trở lại thì mình tắt bếp, khuấy đều lên, đậy nắp lại ủ thêm khoảng 5 phút nữa. Sau 5 phút, vớt bánh cho ra ngoài tô nước đá, giúp cho phần bột bánh sốt nhiệt, làm cho bánh được giòn và trong hơn. Mình không ngâm bánh trong nước quá lâu, chỉ để khoảng 2 phút là được. Sau 2 phút, đổ bỏ phần nước này. Nếu cô bác anh chị và các bạn chưa ăn liền, mình nhớ rửa phần bánh này qua nước lạnh thêm 1-2 lần nữa, giúp cho phần tinh bột bên ngoài được sạch, bánh sẽ giữ lâu hơn. Để bánh ráo thêm khoảng 2 phút nữa thì cho hết vào tô, thêm phần mỡ hành vào, trộn đều lên. Phần nước mắm ăn kèm thì Hana có để công thức phía dưới, cô bác anh chị và các bạn tham khảo. Chỉ cần cô bác anh chị và các bạn để ý kỹ những gì Hana chia sẻ thì mình có ngay một món bánh bột lọc vừa trong vừa dai vừa mềm, người lớn và trẻ em cũng có thể ăn được. Bánh ăn không hết, mình cho vào hộp kính, đậy lại để qua ngày hôm sau vẫn mềm ngon. Nhưng nếu cô bác anh chị và các bạn để trong tủ lạnh, mình nhớ hâm nóng lại, ăn sẽ mềm. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn thích món bánh này. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem.